Ok, và chúng mình các anh em channel mình là kênh, và hôm nay chúng ta sẽ chơi một con game khác, cũng là của nhà Rockstar luôn. Dạo này có vẻ mình chơi hơi nhiều game của Rockstar nhỉ. Thì đây là một con game, hôm qua chưa nhắc đó là con game gì đúng không? Đây là con game LA Noire. Thì đây là con game có thể loại là trinh thám phá án nha anh em. Thì cho anh em nào chưa biết về con game này thì con game này phát hành vào năm 2011. Cho tính tới bây giờ thì đã hơn 10 năm rồi, nhưng mà thật sự mà nói con game này vẫn rất là thành công, vẫn gọi là đáng được chơi lại, hoặc là nếu anh em nào chưa chơi thì anh em vẫn có thể chơi con game này được. Thì sơ lược qua về con game này thì con game này đã được Rockstar sử dụng một cái công nghệ. Cái công nghệ này là sẽ thu, có nghĩa là nó sẽ thu cái khuôn mặt của người thật, anh em hiểu không? Xong rồi nó sẽ lấy biểu cảm khuôn mặt của cái người đó, và nó làm về thành cái biểu cảm khuôn mặt của những nhân vật trong game. Thì khi mà anh em chơi con game này thì anh em sẽ nhìn vào biểu cảm của cái nhân vật đó, thì anh em có thể đoán ra được là họ có đang nói dối hay không, hoặc là họ nói thật, để anh em có thể đưa ra được cái quyết định đúng đắn, bởi vì chúng ta làm thám tử mà. Đấy, thì cái con game này lấy bối cảnh vào những năm 47, 47, 48 gì đó, của ở Los Angeles nha anh em. Đấy, thì vào cái thời điểm này á, thì ở Los Angeles thì nó có rất nhiều những cái những cuộc bạo động nè, những cái tỷ lệ giết người rất là cao, hay là liên quan vì những cái thứ như là ma túy, đúng không, mại dâm các thứ. Thì Rockstar đã gọi là kể lại cái câu chuyện và lấy cái bối cảnh là Los Angeles vào những năm đó. Chúng ta sẽ vào theo chân của thanh niên tên là Cofield, là một thanh niên thủy thủy quân lục chiến. Đấy, sau khi mà thanh niên làm thủy quân lục chiến về thì thanh niên trở về là làm gọi là cảnh sát, làm cảnh sát điều tra cho chính phủ, thì cũng không khác gì là một thám tử anh em. Đấy, về chúng ta sẽ phá những cái vụ án, và phá những vụ án nào thì chúng ta chơi mới biết được. Ok. Bạn mở đầu đó hơi nhiều nha. Ok, có lẽ mình sẽ chơi mới luôn. Mình muốn cho anh em biết sơ qua về game, nên là đoạn đầu tiên mình sẽ nói hơi bị nhiều. Những cái lần sau sẽ vào game luôn, không cần phải nói. A city on the verge of greatness. A new type of Đặc biệt city hơn based rằng not on the game này man, nó có but việc on hóa the cho anh em. automobile. The Việc hóa car, bởi việc hóa game symbol of .com. freedom and vitality. Đây, thanh niên Where every nhân vật chính của man mình can đó. own his own home and have room to breathe and not be overlooked by his neighbors. A city where a man's home is his castle. A quarter acre of the dream made possible by victory. Thời điểm này, thời điểm thanh niên đã về làm thanh tra A cho city of opportunists. thanh tra cho chính phủ, gọi là bộ phận gì đó. A city of dreams, where Hollywood will shape the thoughts and desires of the entire planet. A city of pioneers. Đoạn này chắc là cái đoạn nó sơ lược về thành phố này hơn nè. Đó, rất nhiều tráng lệ, anh em thấy tráng lệ không? Có cả quầy bar rồi các thứ. A city of dreamers. Đấy. Đó, nếu anh em để ý cái khuôn mặt của họ sẽ có những cái biểu cảm cười như ra sao, hoặc là nhìn có giải chân hay không, thì anh em sẽ biết. A city of undercurrents. Cái ông này là cái thằng cha này là thằng cha gọi là tiến sĩ nha anh em, tiến sĩ về hình như là tâm lý học hay sao A ấy. 20th century city that will become a model Thì for trước the mình có world. xem qua những con game này của một số youtuber ở Việt Nam mình, mà lúc đó mình còn bé lắm, hoặc là mình coi mình cũng không hiểu cho lắm á. A city that has no Và thật boundaries. sự mà nói nha, thì con game này That will được stretch lấy as từ, far as the eye có can rất see. nhiều vụ án trong con game này là có thật nha anh em. Điển hình ở đó, đó chính là vụ án thực dược đen. Cho tới tận bây giờ thì chúng ta vẫn chưa tìm ra được manh mối về cái vụ án đó. In the Marine Corps, you deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for and that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? Police. I made up my mind a long time ago. KGBL calling caller 14 Adam. Đây, 14 này là Adam, cái thanh come niên in. mà đang cầm lái đó nè.
Go ahead, KGPL. 14 Adam, see the detective and ambulance shooting at 6th and Industrial Street. Unit 16 William requests uniformed assistance for an evidence search. 14 Adam, code 2. Roger, 14 Adam en route. Ok. Có lẽ là mình phải chỉnh cái âm thanh xuống một xíu anh em, nó hơi bị to. Ok. Cái đàn này chắc là đàn nó hướng dẫn mình đi. Here we go again. They don't request uniforms for an evidence search unless there's some kind of catch. Ever the optimist, from the beam of sunshine himself. Cũng sử dụng hát để bấm còi ha, giống. Vâng là kiếm cách. Còn sẽ ra vụ án 10 giờ 10 phút tối. Floyd Rose, homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put 2 in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Mình phải đi tìm cái khẩu súng đó, giống như là để làm. Dead guy's a low life. I'm not expecting any miracles. Gọi là If làm we bằng recover chứng. the weapon, bag it and return it to technical services. You hurry it up, Floyd. We I'm got out of places here. to be. Happy hunting. Happy Hunt. Ok, lúc này thì mình vẫn chưa lên được làm thanh tra đâu anh em. Lúc này mình chỉ mới This is a fist hump. Just kiểu going through the ấy thôi. motions. Mình chỉ mới làm kiểu Let's just get it over and done. kiểu gọi là tân binh. All thôi. right, have it your way. We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me. Mình muốn setting là một xíu. Nó hơi bị chậm á. Độ nhảy của chuột. Tăng tốc chuột không? Bật đi. Thiết lập nhắm. Chế độ ngắm bắn là bật tắt là sao ta? Chưa hiểu. Thôi cứ để cho nó bờ giữ đi. À hình như là bấm lên thì kiểu như sẽ có một cái nút, xong mình bấm lên thì nó sẽ bật đúng không? Xong rồi bấm xuống thì nó sẽ tắt đúng không? Ok. Tại do con game này We'll talk it out. Two heads are always better than one. Đây. Anh này có nghe một cái tiếng gì không? Đó, cái tiếng đó chính là tiếng mà nó có một cái manh mối nào đó. Đấy, anh em. Look at this junk. Gì đây? Ồ, có một mảnh báo. It's not my job to pick through other people's trash. Mảnh báo này nói về gì đây? À, mảnh báo này thì nó bảo rằng là mảnh báo này thì nó sẽ, con game này nó hay ở chỗ là khi anh em thu thập những mảnh báo này nè thì nó sẽ nói về thông tin về quá khứ của thanh niên cô Phil này. Đấy, có nghĩa là biết về quá khứ của thanh niên này trông như thế nào và những câu chuyện suốt xoay quanh thanh niên đó. Thì cái này là hồi nãy mình nói mà anh em rằng là thằng cha này là thằng cha giáo sư tâm lý đúng không? Đấy. Sheldon, or Courtney Sheldon. I'm only in second year, doctor. They fast-tracked me a year because of my experience during the war. That's what I wanted to talk to you about. Battle fatigue and collapse under duress. Can it be helped? I would say yes. Thằng này nó đang bị Given the right set of circumstances. nó bảo là nó như là chấn thương tâm lý anh em, chấn thương tâm lý khi mà đi quân đội. We try to find ways to unlock the mind again. Thủy quân lục chiến đúng không? Combination of therapy and không biết có phải thủy quân lục chiến không? Hypnosis and therapy are powerful tools in the right hands, Shell. I've been to visit some of the guys at the VA hospital. A good friend of mine. Thằng này chắc chắn không phải thằng cô Phil rồi, cô Phil là khác. Thằng này nhìn đỏ hắt rồi. You went through a lot together. Có thể là thằng bạn của nó. Give me his details and I'll make a prognosis. I have a number of clinics in Los Angeles, Courtney Sheldon, and your penance for your friend's help is to come and work at one of them in your spare time, with what little spare time a medical student has. Is that a deal? Is it ever?
I can't thank you enough. I'm not promising a cure, Courtney. I want you to remember that. Every physician has patients that he cannot hope to cure, for whom he can only smooth the path to death. Ok. Nói chung thì ông hứa là ông sẽ có thể sẽ chữa cho thằng này. Cole, come take a look at this. Mà giờ mới nghe thấy tiếng gì đấy. À, cái chai lọ này mình nghĩ là nó không có quan trọng đâu nè. I tell you I'm jinxed. I always get landed with this crap. Mình đi lên đây được không? Ô, đi lên được nè. We're never gonna find it. It's a waste of time. Ok, nó bảo là thằng này nó sẽ giống như NPC bên đây, nó là thằng đông cộng sự với mình đó. Hello. Anh em đi qua chỗ nào mà nó có cái âm thanh á là Doesn't tell me anything. chẳng nói lên gì cả. Âm thanh tiếng nhạc lên đấy, có nghĩa là chỗ đó có thể sẽ có manh mối. Đó, có một đoạn nhạc và biểu tượng kính lúp sẽ chỉ ra cho bạn là cái vật đó là nó sẽ có cái thứ gì đó. Ok, tới gần rồi. Một vết máu anh em. Shooter put him up against the wall and blew his brains out. Hell of a way to go. À, thằng này nó Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. thằng này nó suy luận ra được rằng là cái thằng hung thủ là dí đầu nạn nhân vô trong tường xong rồi bắn nên là nó mới có vết máu như vậy. Có hình khẩu súng kìa. Ralph, there's something on the rooftop. How the hell did you see that? A reflection in the window. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I can find a way up there. All right. Don't hurt yourself. Có vẻ như là thằng đó nó đã kiểu cần nó bắn xong rồi nó quăng lên đó nè. The gun's up on the roof, right? Này có một cái đường đi lên nè. So we need to find a way up. Ok. Gì đây? À, không phải là quăng lên trên kia mà cái hình đó là cái hình phản chiếu lên nè. Đây. Một khẩu súng. Smith & Wesson. Serial một khẩu lục côn xoay. S71893. Có số series là vậy đó. Hết rồi. Rồi, xong rồi nè. Là có 2 viên. 2 rounds đúng rồi. fired. And instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up Thay here. vì ném xuống cống thì nó lại ném lên này. Ok. We should follow up on this now, before the perp tries to leave town. Ok, mọi manh mối mình tìm được thì sẽ được note trong cái sổ. Show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Ok. Bây giờ mình phải sử dụng sổ tay hả? Bấm phím gì? Phím tab đúng không? Xong rồi chọn một địa điểm. Mình sẽ đặt điểm đến là chỗ đó. Are you sure about this? It's not really our gig. Okay. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little Boy Scout. Nhanh nào. You can't wait to get out of that uniform, can you? You'd rather round up drunks and help old ladies across the road? I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass. It'll be fine, Ralph. You worry too much. Mình sẽ để thằng kia lái cho mình nè. Được không ta? Được nè, thằng kia lái cho mình được nè. Game này nó cho mình lái nha, nó cho là gọi là gì đâu. Cho cái người cộng sự mình lái xe nha nè. Bởi vì là tại có một số cái đoạn rất là xa nên là mình có thể nhờ nó lái để skip cái đoạn đường đi. Ok, đây là cái hàng súng. Thì như anh em đã biết thì ở Mỹ á, thì trung bình thì cứ 3 người, phải không ta? Hình như là cứ 3 người là có một người có súng hay sao á, mình nhớ là vậy á. Hoặc là có thể là tỷ lệ còn hơn nữa. Officers Nên là Phelps cái and việc Dunn. sử dụng súng Can you tell hợp us pháp anything ở about Mỹ this rất là nguy hiểm. Smith & Wesson, Model 27 registered Magnum. Chambered for .357, nickel plated with pearl grips.
Ok, ông Same này gun biết used rõ by nhờ. General Patton. Ông này là kiểu You're not người bán suggesting hàng này, he's ông the biết. owner. No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Ok. You're my guest. Bây giờ mình It's sẽ about đi dò. something bad, right? Model 27 with pearl grips, Cole. Mình muốn You see xem it on lại there? manh mối anh em ơi. Manh mối để mình nhớ lại xem cái khẩu súng đó tên là gì. À, khẩu súng đó có số series là S71893. Ok. S71893 đúng không? Để mình search coi. Đây, series number đây. Thì S717 S7 S7 không có bên này không? Bên này có không? Cái này đúng không? We're in luck. Errol Schroeder. Đây, 203 South thằng Glass cha Street. tên là Ordered the gun in Errol anh em. February 46. Ok, hợp lý. Thanks, you've been a big help. Anytime. Always happy to help out the LAPD. Mình làm việc cho LAPD nè. Cục đó cục gì mình quên mất cái tên. Tên nó dài, mình gọi là LAPD cho dễ hơn. Nói Let's chung see là if nó he's một at cái home. cục cũng là cục Owning chuyên the gia. gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga Den. Ok. Now that wasn't so hard, was it? Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative. I guess so. Seems a little Cái này là too good to để be tự true. lái xe cho mình thì One phải of mình a lái kind nữa. murder weapon Đây cho anh bought em thấy locally đó, thấy using a không? real name. Mình ngồi phía If bên phải. Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. That's why they get caught. 2 out of every 3 crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. Mình đoán là con game Really này are sẽ là full. khá là dài đó nè. Rockstar ít khi nào làm game nào ngắn đâu, rất là dài. Nhưng mình sẽ đánh đổi rất nhiều. Cứ chơi đi ha, tại game thám tử mà. So với mình thì 2011 thì con game này mình thấy là cũng ok rồi, không phải là quá tệ về mặt đồ họa đâu. Và chưa kể rằng nó cũng rất là chi tiết. Ok. Nhà này hả? À, có thể đi qua những cái nhà mà có tay nắm cửa màu vàng. Thanh niên là tên là cái gì? Schroeder. À, câu hỏi số 2, câu hỏi số 2. Đây. FBI, hurry up. What do you guys want? I'm Open Officer the Cole door. Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27, nickel-plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with Mày đã bị your bắt guns. rồi đó thằng cô. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. Thằng này xạo chắc luôn, giống lắm. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. Ok, đợt. You ready, tough guy? That was a very bad move, Schroeder. Mày láo mày. Mày láo mày. Sao? Mày láo mày. Chết chưa? Sao? Mày lên đầu gối nha con, xỉu ngay. Ralph, you all right? Ralph, mày ổn I'm chứ? fine. I hardly felt it. He's Ok, lucky he bây caught giờ me mình off phải đi guard. lục cái ngôi Keep nhà an eye đó on xem nó Ralph. có gì không. I'm gonna take a look around. This isn't what we're looking for. Mình nghĩ là không có manh mối gì nhiều lắm. Ồ, có một cái này là cái gì đó? Bắt bò hả? Hộ chiếu hay cái gì? Ồ, một cái thông tin gì đó. List of names and a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book. Ok, lấy thông tin của một cái thanh niên. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. Ok, ok. Officer Phelps, badge 1247, requesting.
chắc là đàn hồi ức anh em. Đàn hồi ức của thanh niên cô phèo. Mình đoán là đợt này là đợt thanh niên vừa mới nhập ngũ. Đấy, thanh niên này, ngày xưa cũng tóc tai các thứ vuốt không. Mà sao nhìn đụt thế? Vừa hút thuốc cái thứ mà sao nhìn gầy quá anh em ơi. Gầy quá. Mẹ nhìn như thằng nghiện á. You dumb fucking sons of bitches, get in this line now before I lose my temper. Excuse me, Sergeant, but... Excuse me? Fuck you. You say another word, I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. I didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Any other gentlemen for OCS? OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight. Cái chửi luôn, ác không? Ok. Well, you picked the right place, Cole. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water. You'd heard the stories, but you weren't interested. You were here to fight the good fight, solve cases, right wrongs. The force is like politics. There's no sitting on the fence. You have to choose sides. A brown paper envelope or a Greyhound ticket to Palookaville. It could only ever end one way. All units to 211 in progress and shots fired at Westlake Savings and Loan, 1415 West 3rd Street. Unit to handle identified, code 3. Ok, tìm được thông tin của We'll thanh take niên đó rồi đó. It's only a couple blocks from 14 Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised, suspects are armed and dangerous. Thanh niên này là có vũ khí luôn anh em. 14 Adam on route. Thanh niên có vũ khí luôn chứ ác. Má tiếng nó to phải cứt. Ôi rồi nó bắn rồi. Từ má tiếng nó to. Mình nhớ mình chỉnh xuống rồi mà. Hiệu ứng chỉnh xuống đi. To như chó. Mày đi. Nào đó. Ôi. Mày đi. Mày đi. Can't hit him from this distance. Stay in cover. Try for the front door. Keep your goddamn head down. Use the cover, Phelps. We don't know how many are in there. Take it slow. Đâu mày đâu? Back up over here. Stay down. Đứng dậy là tao cho một viên. Má khó nhắm quá anh em ơi, thiệt luôn á. Stay in cover. Nó có ngó lên. Get in cover. Phía trên một thằng nữa. Chết. Tầm vô. That's it? We got them all? Thôi, hết rồi. I think we got them, Cole. Hết rồi. Should be all clear. Hết rồi. Có bắn quá.
Lieutenant Hopkins says anytime you reach for the shotguns, you're either going to end up dead or wearing a citation. So I guess... It's okay, Ralph. You did well in there. I'm glad you had my back. Man couldn't ask for a better partner. Sau này có thể mình sẽ setting tiếp á. Nó hơi khó chịu tí, mong anh em thông cảm. Mình setting để cho game chơi game cho nó dễ. Đây, chắc là lúc này là mới vào đây. Mới tới nơi đấy. This kind of opportunity comes along once in a lifetime, Hank. I have to grasp it. You have to survive at first, Cole. Here are the veterans. The Japs love to shoot officers. If I can make a name for myself in this war, my future... Thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? Cole Phelps and Jack Kelso. With some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends, but their personalities got in the way. Phelps, a good guy, wound way too tight. And Kelso, a quiet man who could never walk away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. And in my case, you can add the war to that. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before. He jumped parole. Get after him, Phelps. I'll head him off in the car. Wendell Bowers! Stop! LAPD! You can go screw yourselves. Dừng lại đi cha nội. Watch it! He's hiding in the alley! Ôi rồi. Bowers! Hold it right there! Stop now or I will Chạy shoot! nhảy lên tiếp kìa. I won't tell you again, Wendell. Jesus, Dunn! Watch your fire! Don't want to do this, Wendell. Get down from there right now. Give it up, Wendell. Mày không chạy được đâu con trai. Stay the Đứng hell lại. away from me. Ôi rồi. Đá mình xuống kìa. You fucking asked for it. Chó này. There's no way I'm going back inside. I've done my time. It's over, Bowers. Hết You đường chạy rồi assholes con. already screwed me once. Má sao nó vẫn chạy được kìa. Give it up, Bowers. There's nowhere left to go. Ôi ôi. Looks like we've got the place to ourselves. Come on then, pretty boy. Mày láo hả mày? Mày dám đánh How you lén bố doing, mày hả Wendell? mày? Your parole officer's feeling lonely. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years' time. Watch your head. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work, Cole. You run track in high school? Đó là hồi cấp 3 mày có thi ở cái hội điện kinh hả? Một chút hồi tưởng. Part of the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Esprit de Corps, Merrill 10, Franklin 8, Weiss 8, Donahoe 6, Kowalski 6, Hudson 5, Kelso 2. Leadership, Donahoe 8, Franklin 7, Merrill 6, Kowalski 6, Weiss 5, Hudson 5, Kelso 1. Candidate Kelso!
I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in the schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! Người ta gọi là văn võ song toàn, anh em hiểu không? Anh em không thể nào mà chỉ có thể tấn công mà anh em không học mấy cái thứ còn lại được. Đấy. For every cop, there's the case that makes you. Gives you that leg up, gets you recognized as the shining new star in the squad. The case that you solve that shows that you have the gumption, the gung-ho, the get up and go to make you stand out from your average rank and file patrolman. This could be the one. Vãi lộn, bắn luôn. LAPD, could you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. Okay. Better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Broad daylight. Mình sẽ điều tra về xác chết rồi nè. Everybody stay back. Let us do our job. Có vẻ như là không có gì đặc biệt lắm. Để kiểm tra túi coi. Có cái tấm gì đây? Biên lai đặt cọc. C. Galetta. Layaway receipt. Khuyên tai ngọc trai. Pearl earrings. Okay. Made out to Bank of Arcadia. Thằng cha kia chết không nhắm mắt luôn nè. Tay bên này có gì không? Không có gì lắm nhỉ. Kiểm tra mặt coi. Cũng không có gì đặc biệt luôn. Túi bên này không? Xem tỉ mỉ hơn. Còn gì khác nữa không? All right. Yes, it's a dead person. Này mình coi rồi mà đúng không? Vậy là hết rồi đó. Không, chỉ có một cái biên lai đó thôi không? Ok, hết rồi, mà hết rồi. Kiểm tra hơi kỹ. Rồi bây giờ mình vô mình tìm mấy manh mối khác thôi. Cái đi vào cái phòng này. Đây có cái bài gì nữa? I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Cô có quen biết nạn nhân không? Did you know the victim? He was my boss. Ok, ông chủ của bà này. Mr. Gage. Mr. Gage's first name. Everett. And you are? Galleta. Clovis Galleta. Clovis. Ok, bây giờ mình sẽ đặt những câu hỏi nha anh em. Này là chúng ta sẽ bắt đầu là thẩm vấn đó, điều tra đó. Rồi thẩm vấn các nghi phạm hoặc là những cái nhân chứng. Ok, chuyện nhân chứng kể lại. Do you think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. Ok. I was in a store when Mr. Gage, my boss, burst in yelling that I'm late on my lunch. And? Và we came back. Chúng tôi đi về. I was angry. I walked in front. Không. I heard shots. Cái bà này, cái bà này giống như đang nói dối lắm nè. Mr. Gage fall. Không, cái con mắt mà đảo vậy là nhìn giống nói dối lắm mà nè. Đây, mình sẽ chỉ cho anh em biết một cái nha, một cái đây. Đấy, mắt đảo nè.
Mình sẽ buộc bả là bả nói dối. You're lying, Miss Coletta. You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? Nếu như vậy thì có vẻ là biên lai đặt cọc thôi. Thôi biên lai đặt cọc thôi. Your pearl earrings, Miss Coletta. You've been paying for them for a whole year. Stop lying and tell me what happened at the jewelry store. Oh God, I won't lose the earrings, will I? You could lose your freedom, you little fool, if you don't stop obstructing a murder investigation. Mr. Kalu. Edgar Kalu. Là mình phải tập trung lại nè. Mình phải nhớ đọc từng cái câu một á. He showed me a lovely watch. Mr. Gage bursts in. Mr. Kalu gets very angry with Mr. Gage, and they start yelling at each other. Mr. Gage tells me that all of the things in the store are junk, nickel-plated, made in Japan, and yells at me to get back to work. Then what happened? We get back here, and I hear a loud bang. Mr. Gage clutches at his back. I hear another bang, and another, and another. Mr. Gage falls to his knees. Sau đó nghe thấy một tiếng It súng looked luôn. very painful. Mình sẽ hỏi về nghi phạm của vụ giết người đây. Which jewelry store? Hartfield's. Broadway between 5th and 6th. Did you see the person who shot Mr. Gage? Of course I did. Mr. Kalu looked very angry. He kept firing the gun. He kept pulling the trigger. He threw the gun in a bin and turned and walked away. Con mắt bà này đảo là thế đéo nào nhờ. Hình như là không được đúng cho lắm anh em, nhưng mà mình cũng không có bằng chứng gì để nói là rằng là bà sai thật sự luôn, bởi vì mình chỉ có nhận diện nghi phạm, cái tiên của quán bắn hơi, đúng không? Mình có thể sẽ nghi ngờ bà. You're making me angry, Miss Coletta. Is that what you want? Tell me why Mr. Kalu shot Mr. Gage. Mr. Gage hates Jews. Oh, a lot of people do. Gage It's này not là my ghét fault người Do he has Thái. nice things. Ok, mình sẽ hỏi về chi tiết về vụ nổ súng này. How many shots did you hear, Miss Coletta? It's difficult to remember. It sounded like there were so many, and they were so loud. Có vẻ như là bà này nói thiệt. Cái này thì chắc mình nghĩ không có gì để nói dối nha. Tại nghe thấy tiếng súng thì bình thường thôi. I need you to concentrate, Miss Coletta. Even minor details can become important later on. Well, there was one bang, and then another, and then một tiếng súng three rồi very thêm 3 quickly, tiếng nữa, rất close nhanh, together. đan vào nhau. 5. 5 tiếng. Ok. Thank you for your help, ma'am. You've been very brave. Mình trả lời câu hỏi mình cũng được We'll need you to make a thăng cấp nha formal anh em. statement about what happened, Mr. Gage. Đấy, cập Does nhật that cấp mean bậc. I can still collect Lên được cấp 2. my? Một điểm trực giác. Never mind. Yes, Cái điểm officer, trực I'll giác make này a sau này statement. để mình có thể loại bỏ được. Mình có ba cái lựa chọn đúng không? Là lựa chọn là cái người trước mặt mình là nói dối nè, hoặc là nói thật, hoặc là nghi ngờ, thì cái trực giác này nó sẽ là nó sẽ dùng để có thể loại bỏ những cái thứ đó anh em hiểu không? Đấy. Nói chuyện với tụi này không? Let me through. I just want a quick look is all. Nói chuyện với thằng cha này. Khẩu súng nha, thấy được khẩu súng nha. FN Brown. Đây, series đây, Serial number 01138 đây. 01138. Might need to run it by a gun store. Eagleson's gun store's a couple blocks from here. Thấy rồi. We have the murder weapon. And the murderer. The girl saw it all. Our killer works at a jewelry store called Hartfield's. Hartfield. That's a couple of blocks from here. Nó cách đây khoảng 2 dãy phố. Thinking what I'm thinking?
Tate, maintain the perimeter. Ok. Lên mình sẽ lên xe thôi nè. Có cái gì mà sao thì nó kêu vậy? Đạn. À. Shell casings. Ok, vỏ đạn là 32mm. Hồi nãy mình bỏ qua cái này. Vậy là hồi nãy bà này nó đúng là có 5 vỏ đạn ở đây, có nghĩa là 5 phát súng. Hồi nãy mình bỏ qua cái này. Hồi nãy đáng lẽ mình nên tìm hiểu này trước xong hẳn vô kia thôi. Nhưng không sao. Dù sao thì vẫn đúng. Can you drive to this one? Cửa hàng trang sức đi. Hay là cửa hàng súng trước. Mình muốn coi cửa hàng súng trước rồi nè. Để mình lấy cái manh mối gì. Ở cuối những nhiệm vụ là nó sẽ có một cái bảng đánh giá này, hiểu không? Thì những bảng đánh giá nó sẽ kiểu cho mình biết là những gọi là những cái nhân vật á, mình sẽ được bao nhiêu điểm này, điểm càng cao càng tốt. Nhưng mà mình thì chắc chơi để qua game, không cần nhất tới điểm cao. What's the make and model? FN Browning, model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it. Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Kalu. Edgar Kalu was his name. Thing looked like he'd never been fired, but he brought it in here for cleaning anyway. Then he bought a box of cartridges and he left. Do you know where we can find Mr. Kalu? Told me he was on his lunch break. Said he worked at Hartfield jewelry store just up on Broadway. Thanks for your help. Rồi. Cần được bảo dưỡng. You know the way. You can drive. Tới cái cửa hàng sản xuất thôi. Tới cửa hàng sản xuất không? Đúng rồi. Officer, can I interest you in a new watch? Officer Cole Phelps, are you Edgar Kalu? No. Mr. Kalu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Không, nhìn giống đéo phải lắm. Son of a bitch! Go, Cole, go! Mình biết ngay mà, này nói dối mà. Việc này chạy nhanh thế. Kalu, get back here! Would you recommend a special? Mình nghĩ chắc bắn chỉ thiên hơn nè. À. Next time, you're mine. Stop or I will shoot. Too late, Kalu. Này giữ để bắn chỉ thiên anh em hiểu không? Ok, bị bắt rồi. Edgar Kalu, you're under arrest for the murder of Everett Gage. Cười ha. The case that makes you and the case that breaks you. The one you never solve. The one that keeps you awake at night. The case that gnaws at your guts. Có những vụ án thì khiến chúng ta có thể như một ngôi sao có thể đang giúp có những vụ án nó chìm chúng ta xuống. The half leads and the half truths. Đây, chắc này trụ sở của LIKE đây. Thanh niên này thằng cha cấp cao hơn mình. God's mill may grind slowly, but it grinds finely, son. I hear it's you who nabbed our malefactor from the shooting yesterday. Yes, sir. Then tell me, boyo, I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. But I'm curious as to whether you can turn your hand to interrogation. Takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Yes, sir. I think I am. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence,
And best of all, a confession. Ok. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. The evidence is overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil. Bring me a confession, young Phelps. This is your chance. Don't fail me. Giờ vô thẩm vấn thằng cha đó nè. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Đầu tiên là cãi nhau với lại Gage. You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Ông này mắt đảo đảo gì, có khi là nói dối nè. Không có manh mối nào. Mình nghĩ manh mối là cái nhận diện về nghi phạm nè, là cái bà nhân viên cửa hàng, bà nhìn thấy nè. Nói dối. You shot Gage, and we know why. We can put you at the scene. You can't prove anything. We know all about the argument. Miss Goleta made a statement. You're counting on the girl? You think her testimony is going to stand up in court? You're going to the gas chamber, Edgar. That Jew-hating fuck couldn't leave me alone. I had a sale. That girl was ready to buy. Ok, là có liên quan tới tôn giáo. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Không biết hả? Mình thật sự lâu. Nghi ngờ đây nè. Left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your không có đủ manh mối để chứng minh được coi thằng cha này You sit there and you call me those names, you goddamn goy butt với lại cha kia là phân biệt chủng tộc. Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first-degree murder of Everett Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake the jury can commute to murder in the second degree. Cấp độ 1 là cái mức khung hình cao nhất ở đây. Masterfully done, Officer Phelps. It is just Officer Phelps, isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, Boyle. But here's a piece of advice. Get yourself 2 suits, get them pressed. You'll be needing them. Ok, kiếm 2 bộ vest là phẳng, mình sẽ cần tới chúng. Ok. Ồ, vậy là cái bản này là nó chỉ pass thôi chứ nó không có tính sao cho mình anh em. Ok, hiểu. Bản này là bản edition hay sao ấy. The Rival Seat. Đây, bây giờ mặc đồ vest đẹp trai hẳn nè.
Here's your new desk, kid. You're on traffic. The hot sheet is posted Giờ here qua next to the làm map. ban thanh tra giao thông anh em. That's Biggs. He's an institution. So this is what all the fuss is about. Why couldn't they build a freeway that goes past my place? They haven't even approved the money yet, kid. The bond issue won't be till December. It'll be years before any of this will happen. Here's your new partner, Stefan Burkowski. I've heard all about you, Phelps. You go easy on me and let me earn the odd citation, and maybe we'll get along fine. I'm here to learn, Detective. He's an intense one, isn't he, Mel? Who's intense? The newly minted detective here, Cole Phelps. Hi, Phelps. Lên thanh tra I'll be giao thông. keeping an eye on you. I could spend a little time basking in reflected glory. Make a change from busting hookers and dope fiends. Who was that, Commander? Roy Earl, chief detective and advice. Do they all dress like movie stars? Well, Roy is a movie star. And the whole of the seedy side of L.A. is his audience. What is that supposed to mean? Stick with me, kid. You'll find out. Ok, lên trước rồi. Giờ làm thanh tra giao thông. And now some housekeeping. Warm Central Division welcome for Detective Cole Phelps. Some of you guys may know Phelps. He's the cop who broke the jewelry store murder. Stand up and take a bow, Phelps. If it's all right with you, That's sir. an order, Phelps. Đó là lệnh. Quiet, everybody. Phelps is one of only 2 serving LAPD officers who received the Silver Star during the war. Huân chương sao bạc trong chiến tranh. They gave it to those lousy Japanese, eh, Phelps? I did my best, Captain. Why you war heroes always so modest? I've partnered Phelps with everybody's favorite Pole, Stefan Burkowski. Hope you like work, kid. Bukowski sure as hell doesn't. Well, that's why we have partners, right? Okay, can it, guys. Stick with Bukowski. He's a good cop. He knows traffic inside and out. I'm going to start you out with 1 case. Do okay? I'll give you a couple more. You screw up, you'll be rousting vagrants and running license plates. Now get down to the PE Freight Depot, 6th and Alameda. A patrolman called in a suspicious vehicle. Signs of foul play. See what you can find out. Come on, Phelps. Guy gave his wife a tap. I'd say all's fair in love and war. Điều tra về cái ghê trung chuyển xe sao? Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to put a They really pushed you through quick, didn't they? 6 years on patrol before I got this fast. You were here in 5 minutes. What do you want me to say? I didn't ask for any favors. That's that cop. You know this place? Seems like a decent guy. Sure. Near the old gasworks and signal depot in the warehouse district. Để anh cha này lái đi. I'll direct. Người lái đó. So, tell me a little about yourself, Phelps. Are we friends now, Bukowski? We have to work together. Don't be so touchy. I grew up in San Francisco. My father was in shipping. I went to college at Stanford. Did 2 years ROTC before Reno CS at Camp Elliott. Shipped out in early '45 as a first lieutenant. Fought in the Okinawa campaign. I was wounded. Shipped back home. Did a year on the beat. Now I'm here. Mình thấy game thì chi So tiết you phải won chữa the đó. Silver Star. I don't want to talk Mỗi about tội it. game hơi cổ. Now let me get this straight. You single-handedly killed 40 Japs on this hill in Okinawa. No. You were up there all night, draped in the flag, knife between Giờ your mà con teeth, game gun này at được the ready. Finished? remaster lại thì ngon. The Emperor Hirohito himself leading the charge against you. I did Thì my về mặt part, đồ họa Bukowski. thì What coi. did you do? Mà thật ra là 2011 thì mình thấy con game này Yeah. thật sự mà nói thì Now I mình get thấy it. nó Unfit tốt for lắm rồi. service. Fuck you, Phelps. Nó I không earned quá a đẹp bravery nhưng mà cái độ citation chi during tiết của the nó rất là Zulu sâu. round. Nhiều thứ trong cái Sounds thành like phố you này had it rough. I did mình my thấy rất là chi job. tiết. Mỗi I tội wanna là say mình you chưa did. tương tác được quá nhiều. I did thôi. 6 Bởi vì years là as a game này patrolman. thật ra nó That's là the thế third giới time mở you've told nhưng mà nó không mở lắm đâu nè. Nó chỉ là kiểu cái không gian nó bự thôi chứ nó lớn thôi chứ mình tương tác cũng ít lắm. Chủ yếu là mình sẽ That you, Bukowski? mình sẽ đi vai. Go on through. Parking lot straight ahead. Ok. I need to get back to work, officer. The detectives are here now. You repeat to them what you told me. I did the right Ôi thing ôi. by calling this in. Xe gì đầy I'm máu. just a working stick. Just give them your story and you'll be all right. This is your first case, Phelps. It's okay to admit it if you're stumped. If you don't know what to do next, just come talk to me and we'll see what we can figure out.
Thanks, Stefan. You're okay. Ok. I'm Officer Hart. Phelps, traffic. What have you got? Abandoned car, probably stolen. cái xe The bỏ solid lại. citizen is Nate Wilkie. He called it in. What gives with the coroner? There's blood all over the interior. Trong toàn là máu Someone's thôi. copped a full Broderick, Thành but nhá. no stiff as yet. We have an owner for the car? The car is registered to an Adrian Black, just north of Bunker Hill. All right. We'll take a look around. I'll keep Mr. Wilkie talking, but don't make him wait too long. He's the restless type. Sốt ruột. Mày cũng phải kê. Nice day for it. Gì đây? Còn cái tấm thiệp bên trong này có ghi gì không? Ồ, một bức ảnh. Happier times. Chắc là lúc hạnh phúc. Ui, má nhìn mặt kinh hết. Bên đây là chắc có ghi ấy nè, thông tin nè. Đấy, phụ nữ nè, mắt mắt xanh, tóc nâu. Có gì đó. Kính à, kính chắc mình nghĩ là nó có không? Ồ, có nè. Có cái hãng Stenzel glasses. Home repaired by the look of it. How's the world looking? Ui dồi ôi, cái đéo gì vậy, xe toàn máu không? Victim looks to have lost a lot of blood. Điều này kinh vãi luôn. Practical Joker say it's contaminated soil. My guess. A, B. Có cái sau xe có gì không? Còn lê, cái này là cái đồ vặn Junk. Junk. Này không quan trọng lắm anh. Đây có tờ giấy đây. Hóa đơn mua heo anh em. Morgan có từng chở một con heo. A, B. Ủa sao có A, có C mà không có B? À đây. Ống nước này chắc là ấy rồi. Chắc là Brand name might give us something to go on. Gọi là gì ta? Vật chứng. Gọi là khung khí đúng không? Chắc là xong rồi đúng không? Thế nói chuyện coi. How's life treating you? Nói chuyện coi. After this, I got 2 more. Sir, I'm Detective Phelps. Name's Nate Wilkie. You found the vehicle? Sure. Saw it just sitting there. Strange place to be parking your car. Figured I'd better take a look. And then I saw all the blood. So I called the police. Ok. Rồi, hỏi ông về mục đích đến hiện trường. Mind if I ask what you were doing out here? Well, I work for the railway. I was on my way out to the switch and reckoned I'd take a shortcut. Thật ra mình không có cái gì đâu, tin gì đâu. Nhưng mình nghĩ ông nói đúng á, kiểu mặt ổng bình thường á. Did you see anybody else in the yard? Maybe somebody hanging around the car? Nope. I hadn't seen a soul all day till you boys turned up. Ông nói ông làm việc trên đường ray thôi, không thấy ma nào. Có quen biết gì với lại Adrian Black không? Do you know Adrian Black, Mr. Wilkie? No, sir. That ain't a name I'm familiar with. Mình cũng đéo có một cái thông tin gì luôn. Nhưng mà nhìn ông này có vẻ như là không có liên quan anh em. Không có một cái ấy gì luôn. You ever seen the car before? Đúng rồi. Funny enough, I did. A couple of nights ago, it was over there in the parking lot. I know most of the cars are parked here regular, so it kind of stood out. Oh. The wallet by the car. Was there anything in it when you arrived? You accusing me of something, mister? Cười vậy là thôi, nói dối, chắc chắn. Nhưng mà thiệt mẹ mình để có bằng chứng để buộc tội ổng chứ.
Chắc chắn là nói dối rồi. Mẹ mắt đảo đảo kìa, cố láo thì nghi ngờ. Do you want the patrolman to hold you down while we turn out your pockets, Mr. Wilkie? Maybe I checked inside that wallet. Not that I was gonna steal anything. Maybe I took a look. Từng thấy qua cái ví mà lại But nói there mình weren't không no thấy. money in there. Not even change. Ok. Tìm thấy ống thép We found a máu. steel pipe with blood on it near the car. Do you know anything about it, Mr. Wilkie? No, sir. I went straight for the law when I saw the car was full of blood. Cái này chắc nói thật nè. Nói thật. When you saw the blood, was it wet, bright red, or darker like it is now? Darker, I'd say. Looked dry already. Thank you for your help, Mr. Wilkie. We'll contact your employer. Hôm nay là ông chỉ là tới đây để ông. If you have to, I guess. I can't really spend no more time over this. Somebody's got to inform the wife, Phelps. If you're done here, we'll head over there now. Ok, ông nội này ông chỉ tới đây là bởi vì ông nhìn thấy cái xe đậu ở một nơi bất thường đâu. You're behind the wheel. Rồi, tới nhà của Black đi. Fine. Where are we headed? Nó sẽ giảm thiểu cái thời gian mình phải đi xe đó nên. Ok, căn hộ của thanh niên Black. Let's go introduce ourselves. You talk to her, Phelps. I'm no good at this shoulder to cry on stuff. Just a minute. Just a minute. LAPD, Mrs. Black. May we come in? We have some bad news, and we'd rather discuss this in private. I'm Margaret Black. We can discuss this in the living room. Please come in. Ok. Trước tiên mà nói chuyện thì mình muốn xem xét một số cái thông tin của nhà bà. We're gonna have a look around, then we'll talk. Xem. Ôi, thông tin gì đây? Ồ, có tờ báo này mà, có tờ báo. Máy tự nhiên nó bị kẹt, làm tưởng bị drop game hả? Ok, một tờ báo nữa. Lie down, make yourself comfortable. So, you're a friend of Courtney's? Yes, Doctor. He seems very concerned about you. I have these visions. These blinding visions. I can't get them out of my head. Nè, bác sĩ tâm lý nè. My skull, it feels like it's in a vice. I want to give you something to calm your nerves. Tiêm thuốc à? Nhìn mặt ông này gian vãi luôn á. I want to take you on a journey back. I want you to remember the good things about your past. Occasions that made you laugh. Times that made you smile. Ok. Về diêm. Kavanaugh's. So who brought this home? Diêm thì chắc là đàn ông thôi nhờ, chắc ông nội kia. Đây, có rất nhiều diêm anh em thấy không? Đây. Khách quen nên là mới có nhiều diêm như vậy. R&I should have an address. Như đây. Một manh mối mới, một cái hóa đơn
not 2 Insta days hit. ago. Không biết Insta hit là cái gì. Maybe it's time we took a look around outside. Đây chắc là phiếu mua hàng hả? Là đây nó có địa chỉ đây. Ok. Trong nhà này còn gì không? Cái khóa cửa nào màu vàng là mình có thể vào được, coi được nè. Ok. This must be Adrian's. Mở ra coi có gì không? Ồ. Stencil. Dạ đúng nha, cái hộp kính này là với lại cái kính ở cái hiện trường là đúng một hãng nữa nè. Ok. Họ coi cái bức ảnh coi. What? To my Adrian. Gửi Marian của anh. Bộ này có vẻ như căng ấy. Love sick and lovely with you. Hurry back. My darling. Nico. Ok, vụ này có vẻ hơi bị ấy đấy. Này gì đây? Vé tàu hỏa ticket hả? to Seattle and a suitcase gone missing. Someone couldn't wait to get out of this house. Tại sao lại có vé tàu hỏa khi mà người chồng của mình vừa mới mất đúng không? Vô đây coi. Có gì không? Này chắc phòng con gái. Hay là phòng vợ. À chắc này phòng bà vợ. Separate bedrooms, separate pictures. What gives here? Phòng riêng lại có một cái bức ảnh bị cắt đôi. Cái này hình như là nó không có thông tin nữa nè. Từ từ nha, chưa, mình nghĩ là mình. Ủa? Dùng điện thoại á. Đúng rồi, dùng điện thoại để tra cái Operator, message for KGPL. Từ từ để coi nó tra thông tin gì. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need an address on quán bar, bar. tra địa chỉ quán bar. Certainly, Detective. One moment. Kavanaugh's Bar, corner of Aliso and Hewitt, south side of Union Station. Thank you. Hợp lý hả? Rồi, bây giờ tiếp theo mình làm là ra ngoài cái coi. Được không? Ra ngoài được không? Cái nhà này, cái phòng này phòng gì ấy? Từ từ, có gì đó kêu nè. Bàn gì? Not sure this means much. Ok, cái này cho bàn lạ không? Probably nothing. Ok, hết chưa? Nó chỉ vậy thôi nè. Phòng này đi không được. Đi quanh cái nhà này xem có cái gì đấy không. Vòi nước rồi. Nó có tiếng nhạc có nghĩa là có manh mối này, còn nếu không có tiếng nhạc thì không có manh mối. Ok, mình nghĩ là mình vào nói chuyện với bả được rồi đó. Gì vậy bả? Từ từ nha. Có gì không? Không có gì à? Hai này giống nhau mà đúng không? Not much help. Ok, không giúp được gì cả. Ui, cái này chắc không liên quan. Don't think this is anything. Còn cái gì đâu không? Hết rồi đó, mình nghĩ mình nói chuyện bả được rồi đó.
Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black? That's correct. The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play. Ok. I knew something was wrong when he didn't come home. We believe your husband may be injured. We found a pipe on the scene with blood on it. Oh no! My poor Adrian! Does the name Insta-Heat mean anything to you, ma'am? Yes, it does. Ờ, We've just bình had nước a new nóng. water heater installed. Sao mắt bà này bà cứ kiểu đảo Whereabouts, đảo. Mrs. Black? Just outside the kitchen window, at the side of the house. I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. When you're ready, we're going to have some more questions for you. Is that okay? Of course, officer. Anything to help secure my husband's Ok, safety. đi coi cái bình nước. À, đúng rồi. Mình phải đi coi cái bình nước. Let's check the place out. Come on. Đúng rồi. Mình phải đi coi cái bình nước, xem cái ống nước trong đó với lại cái bình nước kia là có hợp có chung với nhau không. Ô, cái gì á? Cái kềm hả? It'll take a smarter man than me to connect that. À, đây. No use leaving the thing half finished. Giờ phải lắp từng cái một đúng không? Này chắc không phải. Ống này không? Ống này lắp đâu? Đây à? That can't be right. No, that won't work. That looks wrong. Từ từ. Lắp cái cột cam này luôn. Ok, hợp lý đó. Màu cam này. Cam này lắp ở đây không? Ồ. Cái này. Ok, cái này lắp ở đây là hợp lý không? Này. Rồi, vậy là thiếu cái kia. So the pipe missing from Mr. Black's heater is the same one that killed him. Huh. Seems like the assailant is a little closer to home. Có vẻ như kẻ tấn công không quen thuộc với lại cái nơi này. Hết chưa, hết chưa? I'm all right. Get a statement from Mrs. Black, but go easy on her. She's had a rough day. Sao cái này? Ok, nói chuyện. Hỏi về hóa đơn lò mổ đi. We found a receipt in the trunk of your husband's car for a live pig. This receipt was made out to an F. Morgan. A pig? Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan. God knows what he's up to. Ôi dồi, nhiều thế. Hóa đơn mua lợn, ống dính máu, hộp diêm, hóa đơn, tờ rơi, hộp kính, lời nhắn. Nhanh trở lại nhé anh yêu Nicole. Ông này có phải họ Nicole đâu đúng không? Vé tàu hỏa. Ok, cứ cho là đúng đi. What makes you say that about Morgan, ma'am? He's the foreman at my husband's plant. A very shady character. I've told Adrian he needs to keep his distance from the staff. They're always out drinking together. Học gì mà Your quán husband bar. frequents Kavanaugh's bar? How did you know that? Adrian practically lives there after work. Mà thì cái này vẫn nói thiệt thôi, chắc cũng không có gì đặc biệt lắm. So Adrian spends a lot of time there. Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business. Vị trí hiện tại của thằng cha này. Did your husband tell you where he was going last night? All he said was he was going to meet Frank for a Ok, đúng với lại thanh niên cha Frank.
Cha Frank là thanh niên bán heo đúng không? Chắc là vẫn đúng quá. Mình cũng đâu có một cái manh mối gì đâu. Ok, cứ cho là đúng đi. So nothing out of the usual then? Well, he came home early from work. He never comes home early. Ok, chưa bao giờ về sớm nhưng mà hôm nay lại về And sớm. he went out early too. Cũng rồi, đi sớm luôn. He normally never leaves for the bar till about 7. Vậy thì về cái hộp kính thì sao? Was your husband wearing his glasses when he left here yesterday? Yes, he just bought a new pair. Này mình cũng đéo có manh mối anh em. Manh mối gì buộc tội bảo là nói dối. Mình chắc là nó thật. Mình mặc bà này tội với đái. Go on. Go on. I kept telling him to throw those old ones away. He tried to repair them with tape. They look terrible. Okay. Tell us about the photo of Adrian in the bedroom. What is there to tell? It's from his most recent business trip to Seattle. Nói dối, chắc chắn luôn. Nhưng mà... Đó, nhìn xuống dưới đất vậy là biết nói dối à. Mà để có manh mối à. You and your husband are in separate bedrooms. What gives? Did you move out of the way, Margaret? Nghi ngờ là sai. No, I did not. My husband and I may have drifted apart. Sai. It wasn't my choice. Bị sai cái rồi. I think you should come clean with us, Mrs. Black. Your husband is missing, and after our search, I'm willing to call the circumstances suspicious. Can you account for your movements last night? You're not accusing me, are you? Oh, what an awful thing to say. I was here all night, of course, waiting for Adrian to come home. Có mỗi cái kia là bả nói dối thôi. Còn cái này nói thật à. Is there anyone who can vouch for that? Well, no. I was here alone. I cooked Adrian's dinner and waited, but he never came home. We'll keep you informed, Mrs. Black. Please do, Detective. Ok, sai một câu, chắc không chả sao. You know the way. You can drive. Where are we going? Jesus, I'm glad to be out of there. Mr. and Mrs. Black don't seem to have the happiest home life. He's too scared to divorce her, and she's too much of a shrinking violet to throw him out. If this hadn't happened, they could have stayed miserable together forever. You think she could have killed him? She sure as hell doesn't seem the type. But stranger things have happened. Hey, I know you. No, you don't. Looking for someone? I can't. You know Frank Morgan? Sure. Frank's your regular. He's a loner in the back. Ok, thanh niên màu vàng ở trong ngồi phía trong. Frank Morgan? Cole Phelps, LAPD. I understand you're a friend of Adrian Black. Và có biết thằng Black không? Are you aware that he's missing? No, I hadn't heard that. Tough break. Hỏi về mối liên quan với lại chiếc We xe found bỏ Black's lại. car abandoned in a freight depot, covered in blood. You know anything about that, Morgan? Hell no. I'm sorry to hear that. I like Adrian. He's a good boss. Please, don't tell me you actually believe this jerk-off, Phelps. Chết mẹ mình nói dối. Chắc chắn luôn. You're lying, Morgan. You were there. And you're talking out your ass, detective. How about you prove I was out at that rail yard? Có cái phiếu bán không? Cái phiếu hóa đơn mua lợn nè. You were there, Morgan. We found a receipt in the trunk of the car. It has your name on it. We can call the slaughter yard and nail you on it. All right already. That fool Adrian's fallen for some dame in Seattle. He wanted me to make it look like he'd been attacked.
hỏi về vị trí của thằng Where exactly is Black holed up? No idea. I think he took off for Seattle. Seattle. Má mình đéo có cái thông tin gì á về thằng cha đó, nghi ngờ anh em ơi. Thật ra thì cái tấm vé cứu hỏa này nó vẫn nằm ở vị trí này, nhưng mà chưa chắc anh em. Tại cái tấm vé vẫn còn ở đây thì thanh niên đó làm sao mà tới được cái địa điểm kia, đúng không? Thì hơi bị nghi ngờ. I'm tired of your shtick, Morgan. Spill it, or we take you out in the alley and we knock it out of you. He's holed up at my place. Thằng chú trong nhà Waiting for đó. some money to come through before he blows town. An address? It's an apartment house at the corner of Temple and Figueroa. Apartment number 2. Okay. I think that's all. Thanks for your help, Morgan. We appreciate it. Hey, I'm just glad I could help. I love cops. Cuff him, let him go. It's up to you, Phelps. There's no way I'm writing this idiot up. Okay. Bắt lên đi rồi. You got Morgan's address? Let's get over to his apartment. You can drive. Do we know where we're going? Đi tới nhà thanh niên Morgan. Car 11K, car 11 King, come in. KGPL calling car 11K, 11 King, come in. 11K, go ahead. Message from technical services. Blood found in the abandoned Lincoln at the PE freight depot is not Không phải là máu lợn, không phải máu người anh em. Đó là máu lợn, không phải máu người. Roger, KGPL. Phân tích thì cho thấy đó là máu lợn. Reel this guy in, Phelps. Chắc là giả cái chết. Mình đoán là cha nội này tính giả là mình đã chết rồi để ly hôn cái bà vợ này. Đó, giống lắm. Mình đoán là thế đấy. Well, let's check the place out. Come on. F. Morgan, Frank Morgan. Apartment 2. Căn hộ số 2. Này đúng không? LAPD. Help you, gentlemen? LAPD detectives, Mr. Black. You're under arrest. Look, I'm really sorry about this. I never tried to hurt anyone. I just needed to get away from LA. I won't put up a struggle. Just let me get my things. Nhìn giống đéo phải vậy. I knew it! Phelps, go after him. I'll try and head him off in the car. Remember, the gun is the last resort. Chèo lên kia, nhanh thế. There's no point running, Adrian. Mày không chống cự đâu, nhưng mà mày là muốn bỏ trốn. Ok. Cái này để tự chạy anh em. Tự nhiên nó là bấm tiếp, nó lại đi bộ. Back here right now. What are you? A linebacker? Stop right there, Adrian. Ok. It's over, Adrian. Why not just come clean with her, Black? Why the melodrama? I thought it would be easier. No, it just got a whole lot harder. Adrian Black, you're under arrest for conspiracy and fraud. We'll see what the DA has to say about wasting police resources on a wild goose chase like this. You're gonna lose your wife, lose your job, and probably end up in the big house. I hope she was worth it, Adrian. That turned out to be quite some case, huh? Adrian, what an idiot. You got an arrest and a clearance in your first case, and in fine style, too. Well done, detective. Efficient investigation technique, good public presence. You keep that up, and you learn from Bukowski here, you could go a long way in this department. Ok. Wow. Vẫn được 5 sao. Đó. Ok, nếu mà đưa ra chứng cứ xác thực thì có lẽ là sẽ ấy được. Không sao. Hay rồi.
Ok, và mình nghĩ rằng là clip này đã rất dài rồi đó anh em. Và nếu anh em thấy hay, đừng quên bỏ lại cho mình một like, một subscribe để mình có thêm động lực làm những clip tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo. Bye bye.